Ở cuối tập 18, Thiên Mộng Băng Tằm đã đưa Hoắc Vũ Hạo đến vùng cực Bắc xa xôi để tìm kiếm hồn hoàn. Chưa đến vùng trung tâm thì cả hai bắt gặp Thái Thản Tuyết Ma Vương, tu vi 20 vạn năm. Sau khi thoát khỏi cửa tử, Hoắc Vũ Hạo tưởng rằng đây là hồn thú mạnh nhất rồi thì Thiên Mộng Băng Tằm lại nói cho hắn biết. Mục tiêu mà nó chọn cho Hoắc Vũ Hạo trong chuyến đi này chính là hồn thú đứng thứ hai trong Tam Đại Thiên Vương cực Bắc, gọi là Băng Bích Đế Hoàng Hạt, tu vi ước chừng gần 40 vạn năm. Sau khi đến vùng trung tâm của cấm địa loài người, Hoắc Vũ Hạo đã đào một cái hang trú ẩn. Theo lời của Thiên Mộng Băng Tằm thì khi nó dụ băng đế đến đây, Hoắc Vũ Hạo phải gắng chịu cảm giác lạnh buốt này trong trường hợp không có nó bảo vệ. Sau khi kế hoạch này chính thức bắt đầu, Thiên Mộng Băng Tằm sử dụng sức mạnh tinh thần khổng lồ của mình dẫn dụ Băng Bích Đế Hoàng Hạt đến đây. Nó biết rằng đại hạn 400.000 năm của băng đế không còn xa, cho nên lần này mang theo chút tâm tư riêng, nó đã đến đây tìm người tình trong mộng của mình. Quả thật ngay khi phát hiện ra khí tức của con tằm kia, băng đế đã xuất hiện, đại nạn của nàng sắp đến. Nếu như ăn thịt Thiên Mộng Băng Tằm thì nàng có thể vượt qua cửa tử lần này. Tuy nhiên, sau khi Băng Bích Đế đã đến nơi, Thiên Mộng Băng Tằm bắt đầu tỏ tình với nàng. Nó nói lần này đến là muốn đưa nàng đi và có cách giúp nàng tránh khỏi tai họa kia. Nghe vậy, nội tâm Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn sụp đổ. Hắn chợt nhận ra con tằm kia lợi dụng đưa hắn tới đây chỉ là vì mối tình đơn phương của nó. Lúc này, băng đế đã bị Thiên Mộng Băng Tằm chọc giận. Tuy nhiên, khi nàng phóng công kích về phía con tằm kia thì phát hiện nó không phải bản thể mà đã trở thành hồn hoàn cho nhân loại. Nhân cơ hội đó, Thiên Mộng Băng Tằm sử dụng tinh thần lực cường đại của mình nhốt con bọ cạp kia lại, rồi bảo Hoắc Vũ Hạo lập tức rời khỏi vì tộc đàn Băng Bích Vĩ Hạt sắp đuổi tới. Thế nhưng, nó nhận ra tinh thần của Hoắc Vũ Hạo không ổn định, mất một lúc lâu nó mới giải thích tường tận và hóa giải hiểu lầm lần này. Đúng vậy, trong mối quan hệ kết hợp của nó và Hoắc Vũ Hạo thì Vũ Hạo chính là chủ nhân, còn nó là hồn hoàn trí tuệ của Hoắc Vũ Hạo. Nhận ra mấu chốt vấn đề, Hoắc Vũ Hạo rất nhanh khôi phục lại tinh thần, sau đó chạy khỏi vùng băng tuyết đầy nguy hiểm này. Thời gian trôi qua, sau khi chạy một mạch không ngừng nghỉ trong nửa ngày, Thiên Mộng Băng Tằm rốt cuộc cũng bảo hắn dừng lại vì đã đến nơi an toàn rồi. Việc gấp rút hiện tại chính là để hắn hấp thu hồn hoàn kia. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo có chút lo lắng, băng đế thật sự chấp nhận trở thành hồn hoàn của hắn hay sao? Dĩ nhiên, việc này Thiên Mộng Băng Tằm đã sớm lo liệu. Trong thời gian Hoắc Vũ Hạo chạy đến đây, nó đã thuyết phục được băng đế. Lúc đầu, nàng hoàn toàn không có ý định phối hợp. Tuy nhiên, sau khi nghe xong kế hoạch tạo thần của con tằm kia, băng đế đã siêu lòng. Hơn nữa hiện tại, nàng cũng không còn lựa chọn nào khác. Thế nhưng lúc này, nàng nhận ra Hoắc Vũ Hạo chỉ là một hồn sư có một hồn hoàn yếu đuối, nàng có chút thất vọng. Tuy nhiên, đâm lao thì phải theo lao, băng đế quyết định thử nghiệm Hoắc Vũ Hạo. Vốn dĩ con tằm kia đã nói cho nàng cách dung nhập để trở thành hồn hoàn trí tuệ, nhưng Băng Bích Đế Hoàng Hạt cảm thấy phương thức này không phù hợp cho lắm. Chính vì thế, nàng quyết định sẽ làm theo cách thức tiên cốt hậu hồn, nghĩa là dung nhập hồn cốt trước, sau đó mới để Hoắc Vũ Hạo hấp thu hồn hoàn của mình. Bởi vì hồn cốt của băng đế có lực lượng quá mức khổng lồ, trong quá trình dung hợp, khung xương của Vũ Hạo nhất định phải trải qua một sự cải tạo. Quá trình này sẽ tương đối mất thời gian hơn nữa là hết sức đau đớn, tựa như tháo toàn bộ khung xương xuống, sau đó trùng tu lại một lần. Nếu trong quá trình này xảy ra bất cứ sai sót gì, không chỉ băng đế không có đường lui mà con tằm kia và Hoắc Vũ Hạo cũng đi đời. Ngay xong kế hoạch này, Hoắc Vũ Hạo quả quyết đồng ý, dù có đau đớn thế nào, hắn cũng sẽ cắn răng chịu đựng, và thật sự thiếu niên này không khiến băng đế thất vọng. Nàng nhận ra dù đau đớn vô cùng nhưng hắn tuyệt nhiên không hề răng nửa lời, có thể thấy ý chí nghị lực của hắn kiên cường đến cỡ nào. Mà chứng kiến một màn này, Thiên Mộng Băng Tằm không quên tự luyến về con mắt nhìn người của nó. Thời gian thấm thoát trôi qua, cứ mỗi lần Hoắc Vũ Hạo không chịu nổi nữa thì Thiên Mộng Băng Tằm lại xuất hiện, sau đó biến mất. Sau đó, dần dần khả năng chịu đựng của hắn cũng tăng lên. Bởi vì trong quá trình này, lấy khối hồn cốt mà Chu Y đã tặng cho hắn làm vật dẫn, nên ở giai đoạn sau, cảm giác đau đớn của hắn có chút giảm bớt. Tuy nhiên, trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo cũng bắt đầu xuất hiện những vết nứt. Hiển nhiên, nếu để những vết nứt này tiếp tục lan rộng, thì cái thế giới tinh thần này sớm muộn gì cũng vỡ nát tan tành. Thiên Mộng Băng Tằm đứng cạnh thấy thế không chút do dự xuất thủ, một luồng ánh sáng màu vàng đậm ánh kim nhanh chóng chuyển động. Cũng đúng lúc này, Hoắc Vũ Hạo đột nhiên gào lên trong tinh thần hải, đừng nhúng tay vào, đệ có thể vượt qua được, để đệ làm. Thiên Mộng Băng Tằm nghe hắn nói và ngẩn người, nó cảm nhận được sự kiên cường từ Hoắc Vũ Hạo, mà không ngờ sau tiếng hét này, những vết nứt trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo lại từ từ khép lại một cách thần kỳ. Bởi vì quá trình hấp thu có chút đặc thù, nên sau khi hoàn toàn dung nhập, hồn hoàn của Băng Bích Đế đã tiến hóa trở thành hồn hoàn 40 vạn năm. Có thể nói, từ giây phút này, Hoắc Vũ Hạo đã hoàn toàn lột xác, trở thành hồn sư trẻ tuổi có thiên phú bậc nhất Đấu La Đại Lục. Đến đây thì cũng hết tập 19 Tuyệt Đế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.